Quốc bão tận thế bồi vòi rồng hút người bay như chim. Xóa sổ 2 tỉnh, 1,5 triệu ngôi nhà bị lốc xoáy quật bay. Kính chào quý khán thính giả đang đến với tiêu điểm của kênh tin tức thời sự. Kính thưa quý khán thính giả, Trung Quốc thảm họa thiên nhiên ngày một nặng nề, vỡ đập vỡ đê xảy ra khắp nơi, lũ quét kinh hoàng khiến nhiều người thiệt mạng chỉ trong một ngày. Bản tin mới nhất ngày hôm nay xoay quanh kỷ lục thiên tai chưa từng có tại Trung Quốc, khi hàng loạt các thảm họa khốc liệt đồng loạt tấn công nước này. Trong khi các tỉnh miền Đông Trung Quốc vừa gồng mình chống chọi với cơn bão tận thế Cha Ba đổ bộ buộc nước này phải di tản gần 1 triệu dân, cấm đường dừng tất cả các hoạt động, thì các tỉnh miền Đông Bắc Trung Quốc, người dân tán loạn tháo chạy khi cơn bão vòi rồng sầm sập càn quét liên hoàn 3 tỉnh thành với sức mạnh kinh hoàng. Được biết, bão vòi rồng là hiện tượng thời tiết cực đoan, thường hay xảy ra ở Mỹ nhiều hơn bất cứ quốc gia nào khác trên thế giới. Nhưng giờ đây Trung Quốc đang từng bước xoán ngôi giành vị trí đầu bảng về thảm họa này. Mời quý vị theo dõi phần thông tin chi tiết. Thưa quý vị, theo tờ báo Địa Phương cho biết, vào 14 giờ chiều ngày hôm qua 12 tháng 7, cơn bão vòi rồng với sức gió hơn 207 km/h xuất hiện tại 3 tỉnh Đông Nam với 5 vòi rồng ở Quảng Đông, 4 vòi rồng ở tỉnh Quảng Tây và 6 vòi rồng ở tỉnh Quý Châu. Nhưng những vòi rồng này có vị trí hình thành rất gần nhau đến mức hướng di chuyển của chúng bị chồng chéo, và điều này càng làm tăng thêm sức tàn phá kinh hoàng. Chúng kéo dài trong 15 đến 20 phút nhưng để lại hậu quả vô cùng khủng khiếp. Trong các hình ảnh và video ghi lại được thì các vòi rồng này xuất hiện và xoáy rất dữ, rất mạnh, cuốn theo một lớp bụi dày đen kịt như yêu quái. Chỉ mấy phút nó đi qua đã làm rất nhiều ngôi nhà của người dân thuộc 15 thị trấn, thành phố đều bị vòi rồng đè bẹp. Tất cả mọi thứ đều bị gió quật mạnh xuống, cửa kính của các tòa nhà vỡ tan, nội thất hư hỏng nặng nề, nhiều cột điện bị gãy, thiết bị viễn thông bị hư hại và một số khu vực bao gồm cả bệnh viện cũng bị mất điện. Người dân địa phương cho biết, họ lấy làm ngạc nhiên khi trời bắt đầu trở nên đen đặc còn hơn cả buổi đêm, gió thổi mạnh khi mới trông thấy cơn lốc xoáy còn khá nhỏ. Tuy nhiên chỉ 20 giây sau, cơn lốc xoáy đột ngột thay đổi với tốc độ gió đạt 23 m mỗi giây. Bụi bay mù mịt khắp nơi, chúng tôi phải trốn trong những lùm cây, vừa nhìn thấy vòi rồng ai cũng chạy tán loạn đi tìm chỗ ẩn nấp. Theo những thước phim dữ dội do một hành khách tại sân bay quay lại về một vòi rồng tàn phá sân bay Liệu Vạn ở tỉnh Liêu Ninh cho thấy, chiếc Airbus mang số hiệu A351-214 của hãng hàng không Oneworld Airlines và chiếc Boeing 737 MAX 8 của hãng hàng không Shanghai Airlines đều bị hư hại nặng. Ngoài ra 2 chiếc xe buýt, 2 chiếc buýt mini, 2 cầu thang máy bay và 1 trực thăng cũng bị hư hại nặng do vòi rồng gây ra. Đã có khoảng 22 hành khách bị thương trong lúc đang ở trên xe buýt di chuyển vào máy bay. Theo thông tin cho biết, vòi rồng đã quét qua sân bay và tấn công một chiếc xe buýt đang trung chuyển hành khách trên máy bay. Chiếc cầu thang máy bay bị nhấc bổng lên không trung khiến máy bay bị hư hại, vì vậy nên 22 hành khách đã bị thương. Đây được đánh giá là trận bão lốc mạnh nhất quét qua tỉnh Quảng Đông trong năm nay. Các trận bão lốc này đã gây hư hại nặng nề cho các tòa nhà, phương tiện giao thông và mùa màng ở đây. Nhà chức trách địa phương cùng cảnh báo về nguy cơ tiếp tục xảy ra vòi rồng khi điều kiện thời tiết trong vùng đang diễn biến xấu với gió mạnh, mưa lớn gây lũ lụt và sấm chớp. Trả lời phỏng vấn với nhóm phóng viên Reuters, người dân 3 tỉnh thành trên đều có những trải nghiệm đáng sợ giống nhau cho biết. Họ đều bị ù tai và nhức đầu, chóng mặt khi vòi rồng xuất hiện. Theo lý giải thì đó là do sự thay đổi của áp suất không khí. Theo thống kê bước đầu, tổng số đã có 12 người thiệt mạng, hơn 200 người bị thương. Chính quyền Trung Quốc đã phải ban hành tình trạng khẩn cấp mức cao nhất. Cái đội cứu hỏa, y tế và các đội cứu hộ khác đã tham gia giải cứu và sơ tán được hơn 210 người bị mắc kẹt trong các tòa nhà, xe hơi. Các chuyên gia cảnh báo tình trạng xuất hiện vòi rồng vẫn sẽ tiếp tục xảy ra cho tới cuối tuần này. Ở một diễn biến khác, trong lúc giới chức Bắc Kinh đang chăn ấm nệm êm, thì người dân nước này lại lạnh cóng người dầm mình trong mưa lũ triền miên. Kinh hoàng nhất là vài ngày lại có kỷ lục mới được xác lập khiến người dân bất ngờ, cùng nỗi lo mình sẽ là nạn nhân tiếp theo bị thiên tai nuốt chửng. Khi thêm một thông tin cho biết, những đoạn đê bao sông Dương Tử được chấp vá trước đó lại tiếp tục bị bục vỡ nghiêm trọng hơn, buộc người dân phải khăn gói quả mướp đi sơ tán ngay trong chiều ngày hôm qua. Tuy nhiên, để trấn an người dân, giới chức Trung Quốc tiếp tục ca bài ca con cá rằng đập Tam Hiệp, đập thủy điện lớn nhất Trung Quốc, vẫn đủ sức ứng phó với đợt lũ lụt trong năm nay và không hề hấn gì. Theo trang tin tức Bắc Kinh, mỗi đợt mưa qua đi là một kỷ lục mới được thiết lập. Tính đến 21 giờ tối ngày 12 tháng 7 vừa qua theo giờ địa phương, mực nước trong hồ chứa Tam Hiệp đạt mức cao kỷ lục 165,12 m trong mùa mưa lũ năm nay kể từ khi dự án được xây dựng. Cùng vào năm 2020, mực nước cao nhất từng được xác định là 163,11 m. Theo các chuyên gia, đập Tam Hiệp đang trải qua bài kiểm tra năng lực lớn nhất từ trước tới nay trong năm 2024 này. Theo đó, vụ vỡ đê xảy ra vào 16 giờ chiều qua sau khi khu vực miền Nam Trung Quốc phải hứng chịu những trận mưa lớn kéo dài liên tục trong nhiều ngày. Ông Dương, 56 tuổi, là nông dân làng Lộc Sơn, Giang Tây, một trong những ngôi làng chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất từ vụ vỡ đê sông Dương Tử. Dòng lũ này tiếp tục đổ nước vào các con sông nhỏ hơn trong khu vực ngôi làng nông nghiệp như Lộc Sơn.
Nơi sử dụng các con sông nhỏ này làm nguồn cung nước tưới tiêu cho hoa màu trở thành khu vực nguy hiểm nhất. Thu hoạch từ mía gạo và đậu tương có thể mang về cho người nông dân như ông Dương khoản tiền là 8.200 đô la Mỹ mỗi năm nếu không gặp lũ lụt nghiêm trọng. Tuy nhiên, điều đau lòng nhất đã xảy ra khi lũ dọc sông Dương Tử chảy vào sông gần ngôi làng đã làm để vỡ, khiến bà Thủy nhấn chìm toàn bộ ngôi làng Lộc Sơn. Ông Dương kể lại, sau khi phát hiện nước bắt đầu tràn ồ ạt vào ngôi làng, ông đang làm việc trên đồng đậu tương. Lúc đầu định quay về nhà để di chuyển đồ đạc lên tầng nhưng thấy được sự nguy hiểm đang cận kề, ông đã bỏ lại của cải và đi sơ tán. Sau đó tôi phát hiện ra đồ đạc nhà mình đã bị chìm trong nước khoảng 2 mét. Tôi thậm chí không bật khóc được nữa. Từ 2024 đến nay đã quá sức chịu đựng của chúng tôi rồi, ông Dương nói. Theo đó, nhiều người tiếp tục đưa ra phép so sánh trận lũ năm nay với cơn ác mộng Đại Hồng Thủy 1998 đã cướp đi sinh mạng hơn 3.000 người. Ông Giao 62 tuổi, đến từ Lộc Sơn, đang sống tại trạm cứu hộ cùng chồng và cháu cho biết. Những trận lũ thường kéo dài hơn 1 tháng. Tuy nhiên, trước đây người dân không được hỗ trợ nơi ở đồ ăn như bây giờ. Nhiều người sống trong những nơi trú ẩn đơn sơ dựng tạm trên đất cao, đủ nước uống nhưng không đủ nước tắm. Chúng tôi còn bị muỗi và côn trùng khác tấn công. Bây giờ những nơi trú ẩn được đặt tại trường có điều kiện tốt, chúng tôi hầu như được đáp ứng các nhu cầu, bà nói. Giao và chồng đã dành 18.000 tệ năm nay để trồng khoảng 1 hecta đất trồng lúa và đậu tương, với hy vọng sau vụ mùa sẽ thu được gấp 3 lần tiền vốn. Tuy nhiên, trận lũ đã dập tắt hy vọng của gia đình. Bà nói rằng nếu là lụt giảm xuống trước cuối tháng này, may ra hoa màu sẽ được cứu, nhưng nếu không nông dân trong làng sẽ mất trắng, trong khi dân làng Lộc Sơn được chăm sóc tại các nơi trú ẩn. Đội cứu hộ thảm họa gồm các kỹ sư, binh lính, quân đội nhanh chóng gia cố đê điều, khắc phục các con đê bị vỡ. Cũng trong cuộc họp vào sáng nay của Ban Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc tại Bắc Kinh, thì cuộc chiến với thảm họa thiên nhiên vẫn còn rất gian nan trong những tháng ngày sắp tới. Nhà chức trách vừa phải nỗ lực kiểm soát lũ lụt và cứu trợ thiên tai, vừa cầm lên kế hoạch cẩn thận chi tiết giúp phục hồi cuộc sống của người dân sau lũ. Giang Nguyên Công 52 tuổi đến từ làng Long Khẩu huyện Bà Dương vẫn đang sống tại nhà mặc dù ngôi làng đã ngập úng. Tuy bị cắt điện nước, khoảng 300 người vẫn quyết định ở lại làng. Một số người dân đã không thể liên lạc với các thành viên trong gia đình do mưa lũ làm hỏng các thiết bị viễn thông, phương tiện di chuyển duy nhất trong làng là thuyền. Kể từ 2015, ông Giang đã thuê khoảng 20 hecta đất trong làng để trồng lúa. Năm nay, toàn bộ đất bị ngập úng, ước tính hoa màu thiệt hại khoảng 410,000 nhân dân tệ. Thiệt hại này sẽ khiến gia đình rơi vào cảnh nợ nần. Tuy nhiên ông nói rằng khi bắt đầu làm nông ông đã chuẩn bị tinh thần rất tốt. Ông lạc quan nói về những mất mát của mình, nói rằng lũ lụt không phải điều lạ nhưng trước đây nó chỉ kéo dài trong ít ngày. Năm nay mưa lũ lịch sử đã khiến người dân bất ngờ. Trồng lúa không phù hợp với những người sợ lũ, ông nói. Theo kinh nghiệm của tôi, nước sẽ rút vào cuối tháng tới. Tôi sẽ lại dọn sạch, cắt đá. Tôi sẽ chuẩn bị tốt cho năm tới. Tính đến 10 giờ sáng ngày hôm qua, nước trong hồ Bạch Dương đã giảm xuống còn 21,8 mét, cao hơn 2,8 mét so với mức cảnh báo. Mặc dù mực nước để giảm cảnh báo lũ lụt vẫn được đặt ở mức cao nhất do mưa lớn được dự báo sẽ vẫn tiếp diễn ở các tỉnh phía Nam Trung Quốc, đặc biệt là ở Giang Tây. Kính thưa quý khán thính giả, trong một diễn biến khác có liên quan, 96 triệu dân Việt Nam nô nức đòi cầm súng ra ngoài Biển Đông chống Trung Quốc sau lời kêu gọi bảo vệ chủ quyền của tướng Phan Văn Giang. Quý vị thân mến, theo thông tin mới nhất, Trung Quốc đã sử dụng 86 tàu làm lực lượng hộ tống, bảo vệ hoạt động trái phép, xâm phạm đảo đá Ba Đầu trên thềm lục địa, vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam ta. Trong số tàu của Trung Quốc có 12 tàu quân sự, 3 tàu hộ vệ tên lửa số hiệu 534, 2 tàu tuần tiễu săn ngầm mang số hiệu 786, 32 tàu hải cảnh, 4 tàu hải giám, 4 tàu hải tuần, 2 tàu ngư chính, 7 tàu kéo cứu hộ, 18 tàu vận tải, 1 tàu dầu và 15 tàu dân quân biển. Trung Quốc đã sử dụng 3 tàu gồm tàu hải giám 7028, tàu hải cảnh 5204 và 1 tàu không rõ số hiệu bao vây tàu cảnh sát biển khuyến nông 762 của Việt Nam. Một tàu Trung Quốc bắn loạt súng máy ngay trước mũi tàu cảnh sát biển khuyến nông 762 rất nguy hiểm. Tàu hải cảnh Trung Quốc mang số hiệu 5204 đã bồi thêm một loạt đạn vào phía thân tàu. Đạn từ súng máy của Trung Quốc gặm nát mạn trái tàu cảnh sát biển khuyến nông 762 làm vỡ nát 10 mét lan can mạn trái. Hỏng 3 ống thông gió tàu của Việt Nam do đạn bắn xối xả từ tàu hải cảnh Trung Quốc 5204. Cùng lúc báo đốm 011 Đinh Tiên Hoàng xuất hiện kịp thời, dùng 4 quả tên lửa đánh chặn nhắm thẳng mục tiêu là tàu hải cảnh 5204 Trung Quốc, kịp thời giải vây cho tàu cảnh sát biển 4032 của ta. Hiện tại, một thủy thủ trên tàu cảnh sát biển 4032 của Việt Nam đang bị thương rất nặng và đã được trực thăng đưa về bờ để cứu chữa. Thêm 3 người khác cũng bị thương nhẹ do sức công phá của đạn từ khẩu súng máy của hải cảnh Trung Quốc. Cuộc chiến diễn ra ngày một lúc trở nên bi thảm hơn đối với Hải quân Trung Quốc.
Hải quân Việt Nam được lệnh 4 quả ngư lôi được phóng lập tức từ tàu ngầm Kilo Việt Nam. Không rõ từ hướng nào khiến cho chiếc tàu Hải Cảnh 5204 của Hải quân Trung Quốc nổ tung. Một quả trúng vào mũi tàu nổ be bét phần mũi tàu, khiến tàu Hải Cảnh 5204 chao đảo xoay vòng 360 độ. Quả ngư lôi thứ hai chỉ cách vài giây trúng ngay phần đuôi tàu Hải Cảnh Trung Quốc, khiến đuôi tàu của chúng bay bổng lên mặt nước. Quả ngư lôi thứ ba trúng thẳng phần thân tàu nổ rầm trời tan nát. Chiếc tàu Hải Cảnh 5204 chìm nghịm cùng với khoảng 38 thủy thủ của Trung Quốc, khói bốc lên nghi ngút từ các cột dầu loang của con tàu. Đồng thời, tàu Kiểm ngư 628 của Việt Nam dùng bắn vòi rồng vào tàu Hải Giám 7028 của Trung Quốc, mở đường cho các chiến hạm của ta tiếp cận cách đảo đã bắt đầu 5,3 hải lý. Cùng lúc này, tàu cảnh sát biển 4032 mặc dù đã bị súng máy nã đạn, nhưng cũng đã cơ động tiếp cận vào phía tây đảo đá Ba Đầu để tiến hành truy bắt các tàu dân quân biển hoạt động sai trái của Trung Quốc tại khu vực quần đảo Trường Sa của Việt Nam ta. Trong khi đó, tàu cảnh sát biển 8001 của Việt Nam đã vượt qua vòng bảo vệ áp sát đảo đá Ba Đầu kêu gọi Trung Quốc rút lui, vô hiệu hóa chiến thuật cây bắp cải Trung Quốc. Trung Quốc hung hãn xâm lấn đảo đá cũng như quần đảo Trường Sa của Việt Nam ta. Bất kỳ người dân Trung Quốc nào cũng tự hiểu điều đó là vùng biển của mình, thì cớ gì Trung Quốc mang theo tới đó công cụ, phương tiện của kẻ đi cướp như tàu chiến, máy bay, tiêm kích, các tàu cải hoán vũ trang với thái độ rất hung hăng, hiếu chiến như vậy. Chẳng lẽ chỉ có Trung Quốc là quốc gia đầu tiên trên thế giới đưa tàu dân quân ra biển để tiến chiếm đảo mà không dùng tới súng đạn? Trong khi đó, Việt Nam đã có chủ quyền thuộc quần đảo Trường Sa nhưng không đi cướp giống Trung Quốc. Hành vi của Trung Quốc đã đẩy tình hình tới thế rất nguy hiểm. Chúng ta phải hành động dứt khoát, sáng suốt, phải bắn vào tiêu diệt cương quyết để giành chiến thắng trong cuộc xâm lấn kiểu mới của bọn giặc tàu này. Hơn 88 tàu có lớn, có tàu khu trục tên lửa và tàu tác chiến nhanh chống lưng cùng với máy bay gầm rú đã tỏ ra hung hăng phun vòi rồng húc thẳng vào tàu cảnh sát biển Việt Nam. Nhưng lực lượng Hải quân Việt Nam, cụ thể là các chiến hạm và cảnh sát biển đã không một chút nào núm. Họ rất bình tĩnh, tự tin với một ý chí kiên cường, tuân thủ nghiêm túc sự chỉ đạo chiến thuật, chiến lược của chỉ huy nhằm mục tiêu chiến thắng toàn cục diện tại khu vực. Việt Nam đã buộc Trung Quốc phải lộ mặt là kẻ xâm lấn, ngang ngược đưa hơn 200 tàu dân quân biển vào hoạt phi pháp tại thềm lục địa Việt Nam. Trung Quốc đã vấp phải hành động kiên quyết, tự tin của người chủ vùng biển là lực lượng Hải quân Việt Nam. Hành động đàng hoàng đúng công pháp quốc tế đã khiến cho lực lượng phi pháp của Trung Quốc, dù có tàu tên lửa đằng sau máy bay trên trời, không còn cách nào khác là phải giở thói côn đồ, hung hãn. Theo công ước biển quốc tế, thì Trung Quốc đã vi phạm là rõ ràng không phải bàn cãi, nhưng cùng với những hình ảnh tàu Trung Quốc phun vòi rồng, húc vào tàu chấp pháp Việt Nam, được phát lên toàn thế giới, thì bộ mặt hung hăng, ngang ngược, bất chấp luật pháp quốc tế, lấy sức côn đồ để bành trướng đã lộ rõ nguyên hình. Dã tâm, tham vọng của Trung Quốc với Biển Đông cũng đã không còn che đậy được nữa. Kết quả đầu tiên từ Biển Đông, những đợt sóng phản đối dữ dội của dư luận, cộng đồng quốc tế đang liên tiếp dồn dập, giáng thẳng vào Trung Quốc đến mức rát mặt chịu không nổi. Với dư luận trong nước, Trung Quốc Tân Hoa Xã đổ tội cho Việt Nam là cố tình làm xấu hình ảnh Trung Quốc trước khu vực và thế giới. Đến đây, việc có kiện Trung Quốc ra tòa án quốc tế hay không đặt ra suy nghĩ cho rất nhiều người, rất cần thiết khi Trung Quốc hoàn toàn lộ mặt bị các cường quốc như Mỹ, Anh, Nhật Bản phản đối quyết liệt, rất cần thiết khi Trung Quốc là nước vốn quen bất chấp và ngang ngược, rất cần thiết không khi người thi hành án không ai khác chính là dân tộc Việt Nam. Trước khi đưa ra tòa án quốc tế dân tộc Việt Nam, chúng ta phải cho chúng một bài học thích đáng. Có thể nói đối đầu với 80 tàu chiến và tàu chấp pháp của Trung Quốc, lực lượng Hải quân Việt Nam tuy chưa lớn, mang tầm thế giới nhưng với bản lĩnh và trí tuệ, Hải quân Việt Nam ta đã thắng. Chiến thắng này mang tầm chiến lược mà cả thế giới phải nể phục. Đòn đáp trả thích ứng do chấp hành nghiêm chỉnh mệnh lệnh của chỉ huy thực hiện mưu kế đối sách trên biển. Lực lượng Hải quân Việt Nam đã kiềm chế hết mức trước việc bị tàu Trung Quốc cố tình đâm va, phun vòi rồng. Tàu chấp pháp Trung Quốc phần lớn là tàu quân sự cải hoán, nên chúng có tốc độ nhanh và độ bền cao, nên luôn chiếm ưu thế khi chủ động đâm va vào tàu Việt Nam. Nhưng phía Hải quân Việt Nam ta cũng không thua kém khi có các tàu hộ vệ tên lửa cùng lữ đoàn tàu ngầm của ta luôn túc trực bảo vệ. Chiến thuật cây bắp cải mà Trung Quốc áp dụng thành công với Philippines tại bãi cạn Scarborough đã không có tác dụng với Việt Nam ngay từ đầu. Hôm nay, tàu cảnh sát biển 8001 đã khéo léo vượt qua vòng bảo vệ, bắn chìm tàu Hải Cảnh 5204 của Trung Quốc và áp sát đảo đá Ba Đầu kêu gọi Trung Quốc rút lui, đã chứng tỏ hoạt động của hơn 200 tàu dân quân biển Trung Quốc sẽ gặp khó khăn khi tiến hành một cuộc xâm lấn mang nặng bản sắc Trung Quốc mà từ cổ chí kim thế giới chưa xuất hiện này. Đã đến nước này thì Việt Nam buộc phải chơi bài ngửa với Trung Quốc. Việt Nam có truyền thống chống Trung Quốc hào hùng, kẻ thù không đội trời chung khi bọn chúng không tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của ta. Nguyên tắc quốc phòng 3 không để chứng tỏ thiện chí của Việt Nam với Trung Quốc về vấn đề đó, nhưng Trung Quốc đã chà đạp lên thiện chí của Việt Nam trắng trợn, xâm phạm chủ quyền Việt Nam. Không còn con đường nào khác, Việt Nam phải bảo vệ quyền chủ quyền của mình bằng tất cả mọi sức mạnh.
Trong đó có sự giúp sức của lực lượng hải quân hùng mạnh và các bạn bè quốc tế sẽ ủng hộ Việt Nam ngay khi chiến tranh Biển Đông bùng nổ. Thời điểm này, Trung Quốc đã không còn dùng hành động đâm va vào Việt Nam mà sử dụng chiến thuật khác là cậy đông vây chặt, không cho tàu hải quân Việt Nam tiếp cận đảo đá Ba Đầu. Để tạo ra khoảng trống nhất định, Việt Nam cần phải có lực lượng mạnh tương đương với Trung Quốc tại hướng đó. Vì thế xúc tiến nhanh sự viện trợ các tuần tiễu cho cảnh sát biển, kể cả qua hợp tác quốc phòng với Mỹ, Nga và cộng đồng quốc tế, đường sinh mạng của Trung Quốc ngàn cân treo sợi tóc. Còn nhớ ngay tại thời điểm này, dân tộc Việt Nam cảnh báo chỉ cần một hành động thiếu trách nhiệm gây xung đột, bùng nổ sẽ làm gián đoạn tuyến đường hàng hóa khổng lồ này và nhiều nền kinh tế không chỉ trong khu vực mà cả Trung Quốc đều phải gánh chịu hậu quả khôn lường. Trong thời điểm này, Việt Nam lại thông báo khẩn hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông. Mối quan tâm chung của ASEAN, của khu vực và thế giới đang bị đe dọa nghiêm trọng. Rõ ràng kẻ gây lộn trên Biển Đông chính là Trung Quốc khi ngang ngược xâm phạm quyền chủ quyền vùng biển của Việt Nam được quốc tế công nhận. Và đương nhiên Việt Nam sẽ kiên quyết bằng mọi biện pháp để bảo vệ quyền cho quyền trước sự xâm lấn này. Thậm chí phải đổ máu chắc chắn sẽ là rất nguy hiểm, không an toàn khi căng thẳng ngày càng leo thang trên tuyến hàng hải quan trọng này. Nếu như có một lúc nào đó tuyến hàng hải bị ngừng hoạt động vì sự chiếm đóng phi pháp của Trung Quốc chưa rút khỏi vùng biển Việt Nam, thì Trung Quốc sẽ phải gánh chịu hậu quả do dòng hàng hóa bị gián đoạn và áp lực mạnh mẽ của cộng đồng cục hàng hải quốc tế. Có ai hiểu Trung Quốc bằng Việt Nam, và trong lịch sử của ai đánh thắng Trung Quốc nhiều lần như Việt Nam? Một đất nước có truyền thống chống giặc ngoại xâm như Việt Nam thì Trung Quốc không cần nắn gân hay thử lòng yêu nước của dân tộc ta. Trung Quốc cần phải nghiên cứu để hiểu rõ điều này. Mỗi khi Trung Quốc gây hấn là hào khí Đại Việt lại ngút trời. Bất cứ ai, bất cứ thành phần nào ở trong nước cũng như ở nước ngoài đều hừng hực khí thế sẵn sàng lên tuyến đầu bảo vệ Tổ quốc. Dù có phải hy sinh xương máu cùng bảo toàn một tấc lãnh hải, lãnh thổ của cha ông và đời đời cho những hành hùng của Việt Nam ta đã ngã xuống. Và thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình thời sự hôm nay của trang tin Việt Nam. Để coi để bỏ lỡ những thông tin nóng hổi đa chiều của chúng tôi, quý vị hãy bấm like, share, đăng ký kênh để nhận được thông báo mới nhất khi chúng tôi phát sóng.